Trong video trước, bạn đã học cách sử dụng triển khai tích chập của các cửa sổ trượt. Và điều đó hiệu quả hơn về mặt tính toán, nhưng nó vẫn có một vấn đề là không hoàn toàn đưa ra các hộp giới hạn chính xác nhất. Trong video này, hãy xem cách bạn có thể làm cho các dự đoán hộp giới hạn của mình chính xác hơn. Với các cửa sổ trượt, bạn lấy tập hợp rời rạc các vị trí này và chạy bộ phân loại qua nó. Và trong trường hợp này, không có hộp nào thực sự khớp hoàn toàn với vị trí của chiếc xe. Vì vậy, có lẽ hộp đó là kết quả phù hợp nhất. Và ngoài ra, có vẻ như trên thực tế, hộp giới hạn hoàn hảo thậm chí còn không hoàn toàn vuông. Nó thực sự, bạn biết đấy, có một hình chữ nhật rộng hơn một chút, tỷ lệ khung hình hơi ngang. Vậy, có cách nào để thuật toán này đưa ra các hộp giới hạn chính xác hơn không? Một cách tốt để có được đầu ra này là các hộp giới hạn chính xác hơn là với thuật toán YOLO. YOLO là viết tắt của bạn chỉ nhìn một lần, và là một thuật toán của Joseph Redman, Santos Diovala, Raj Jaswit và Ali Fahadi. Đây là những gì bạn làm. Giả sử bạn có một hình ảnh đầu và có kích thước 100 x 100. Bạn sẽ đặt một lưới lên hình ảnh này. Và để minh họa, tôi sẽ sử dụng lưới 3 x 3. Mặc dù trong một triển khai thực tế, bạn sử dụng một cái chi tiết hơn, như có thể là lưới 19 x 19. Và ý tưởng cơ bản là bạn sẽ lấy thuật toán phân loại và định vị hình ảnh mà bạn đã thấy trong video đầu tiên của tuần này và áp dụng nó cho từng ô trong số 9 ô lưới của hình ảnh này. Vì vậy, để cụ thể hơn, đây là cách bạn định nghĩa nhãn bạn sử dụng để huấn luyện. Vì vậy, đối với mỗi ô trong số 9 ô lưới, bạn sẽ chỉ định một nhãn Y, trong đó nhãn Y là vector 8 chiều này, giống như bạn đã thấy trước đó. Đầu tiên nó sẽ xuất ra PC01, tùy thuộc vào việc có hình ảnh trong ô lưới đó hay không, và sau đó BX, BY, BH, BV kép để chỉ định hộp giới hạn nếu có hình ảnh, nếu có một đối tượng liên quan đến ô lưới đó, và sau đó là C1, C2, C3, nếu bạn đang cố gắng nhận ra 3 lớp không tính lớp nền. Nếu bạn đang cố gắng nhận ra người đi bộ, ô tô, xe máy và lớp nền, thì C1, C2, C3 có thể là các lớp người đi bộ, ô tô và xe máy. Vì vậy, trong hình ảnh này, chúng ta có 9 ô lưới. Vì vậy, bạn có một vector như thế này cho mỗi ô lưới. Vậy hãy bắt đầu với ô lưới phía trên bên trái, ô này ở đây. Đối với cái đó, không có đối tượng nào. Vì vậy, vector nhãn Y cho ô lưới phía trên bên trái sẽ là 0, và sau đó không quan tâm đến phần còn lại của những thứ này. Và nhãn đầu ra Y sẽ giống nhau đối với ô lưới này và ô lưới này, và tất cả các ô lưới không có gì, không có đối tượng thú vị nào trong đó. Bây giờ, còn ô lưới này thì sao? Để cung cấp thêm một chút chi tiết, hình ảnh này có 2 đối tượng, và những gì thuật toán YOLO thực hiện là nó lấy điểm giữa của mỗi đối tượng trong 2 đối tượng, và nó gắn đối tượng cho ô lưới chứa điểm giữa. Vì vậy, chiếc xe bên trái được gắn cho ô lưới này, và chiếc xe bên phải có điểm giữa này được gắn cho ô này. Và vì vậy, mặc dù ô lưới trung tâm có, bạn biết đấy, một số phần của cả hai cuộc gọi, chúng ta sẽ giả vờ ô lưới trung tâm không có đối tượng thú vị nào. Vì vậy, đối với ô lưới trung tâm, nhãn lớp Y cũng giống như vector này không có đối tượng, và là thành phần đầu tiên PC, và sau đó phần còn lại không quan tâm. Trong khi đối với ô này, ô mà tôi đã khoanh tròn màu xanh lá cây ở bên trái, nhãn mục tiêu Y sẽ như sau. Có một đối tượng, và sau đó bạn viết BX, by, BH, BW để chỉ định vị trí của hộp giới hạn này. Và sau đó bạn có, hãy xem, nếu lớp 1 là người đi bộ, thì đó là 0. Lớp 2 là một chiếc xe hơi, đó là 1. Lớp 3 là một chiếc xe máy, đó là 0. Và tương tự, đối với ô lưới ở bên phải, vì nó có một đối tượng trong đó, bạn biết đấy, nó cũng sẽ có một số vector như thế này làm nhãn mục tiêu tương ứng với ô lưới ở bên phải. Vì vậy, đối với mỗi ô trong số 9 ô lưới này, bạn sẽ có một vector đầu ra 8 chiều. Và bởi vì bạn có các ô lưới 3 x 3, bạn có 9 ô lưới, tổng khối lượng đầu ra sẽ là 3 x 3 x 8.
Vì vậy, đầu ra mục tiêu sẽ là 3 x 3 x 8 vì bạn có các ô lưới 3 x 3. Và đối với mỗi ô trong số 3 x 3 ô lưới, bạn có một vector y 8 chiều. Vì vậy, khối lượng đầu ra mục tiêu là 3 x 3 x 8. Ví dụ, khối lượng 1 x 1 x 8 này ở phía trên bên trái tương ứng với vector đầu ra mục tiêu cho phía trên bên trái của 9 ô lưới. Và như vậy, đối với mỗi vị trí trong số 3 x 3 vị trí, đối với mỗi ô trong số 9 ô lưới này, có một vector mục tiêu 8 chiều tương ứng. Y mà bạn muốn ở đầu ra, một số trong đó có thể không quan tâm nếu không có đối tượng nào ở đó. Và đó là lý do tại sao tổng đầu ra mục tiêu, nhãn đầu ra cho hình ảnh này bây giờ tự nó là một khối 3 x 3 x 8. Vì vậy, bây giờ để huấn luyện mạng neuron của bạn, đầu vào là 100 x 100 x 3, bạn biết đấy, đó là hình ảnh đầu vào. Và sau đó bạn có một mạng tích chập thông thường với các lớp tích chập, các lớp gộp tối đa, v.v. Để cuối cùng, bạn sẽ có nên chọn các lớp tích chập và các lớp gộp tối đa, v.v. để cuối cùng ánh xạ tới khối lượng đầu ra 3 x 3 x 8 này. Và vì vậy, những gì bạn làm là bạn có một đầu vào X, đó là hình ảnh đầu vào như thế, và bạn có các nhãn mục tiêu Y này là 3 x 3 x 8, và bạn sử dụng lan truyền ngược để huấn luyện mạng neuron ánh xạ từ bất kỳ đầu vào X nào sang loại khối lượng đầu ra Y này. Vì vậy, ưu điểm của thuật toán này là mạng neuron đưa ra các hộp giới hạn chính xác như sau. Vì vậy, tại thời điểm kiểm tra, những gì bạn làm là bạn đưa vào một hình ảnh đầu vào X và chạy lan truyền xuôi cho đến khi bạn nhận được đầu ra Y này. Và sau đó đối với mỗi đầu ra trong số 9 đầu ra, đối với mỗi vị trí trong số 3 x 3 vị trí là đầu ra, sau đó bạn có thể đọc ra 1 hoặc 0. Bạn biết đấy, có một đối tượng liên quan đến, một trong 9 vị trí không. Và nếu có một đối tượng, nó là đối tượng nào? Và hộp giới hạn cho đối tượng trong ô lưới đó ở đâu? Và miễn là bạn không có nhiều hơn một đối tượng trong mỗi ô lưới, thuật toán này sẽ hoạt động tốt. Và vấn đề có nhiều đối tượng trong một ô lưới là điều chúng ta sẽ giải quyết sau. Nhưng trong thực tế, bạn biết đấy, tôi đã sử dụng một lưới 3 x 3 tương đối nhỏ. Trong thực tế, bạn có thể sử dụng một lưới chi tiết hơn nhiều, có thể là 19 x 19, vì vậy bạn sẽ có 19 x 19 x 8. Và điều đó cũng làm cho lưới của bạn chi tiết hơn nhiều, và giảm khả năng có nhiều đối tượng được gán cho cùng một ô lưới. Và chỉ để nhắc nhở, cách bạn gán một đối tượng cho ô lưới là bạn nhìn vào điểm giữa của một đối tượng, và sau đó bạn gán đối tượng đó cho bất kỳ ô lưới nào chứa điểm giữa của đối tượng. Vì vậy, mỗi đối tượng, ngay cả khi đối tượng trải rộng trên nhiều ô lưới, đối tượng đó chỉ được gắn cho một trong 9 ô lưới hoặc một trong 3 x 3 hoặc một trong 19 x 19 ô lưới. Và với lưới 19 x 19, khả năng một đối tượng có 2 điểm giữa của các đối tượng xuất hiện trong cùng một ô lưới chỉ nhỏ hơn một chút. Vì vậy, hãy chú ý 2 điều. Đầu tiên, điều này rất giống với thuật toán phân loại và định vị hình ảnh mà chúng ta đã nói trong video đầu tiên của tuần này, ở chỗ nó xuất ra tọa độ hộp giới hạn một cách rõ ràng. Và vì vậy, điều này cho phép mạng neuron xuất ra các hộp giới hạn. Bạn biết đấy, bất kỳ tỷ lệ khung hình nào cũng như xuất ra tọa độ chính xác hơn nhiều mà không chỉ bị quyết định bởi kích thước sải bước của bộ phân loại cửa sổ trượt của bạn. Và thứ hai, đây là một triển khai tích chập, phải không? Bạn không triển khai thuật toán này 9 lần. Trên lưới 3 x 3 hoặc nếu bạn đang sử dụng lưới 19 x 19, 19 bình phương là 361. Vì vậy, bạn không chạy cùng một thuật toán, bạn biết đấy, 361 lần hoặc 19 bình phương lần. Thay vào đó, đây là một triển khai tích chập duy nhất, nơi bạn sử dụng một mạng tích chập với rất nhiều tính toán chung giữa tất cả các phép tính cần thiết cho tất cả. Bạn biết đấy, 3 x 3 hoặc tất cả 9 nhân, tất cả các ô lưới 19 x 19 của bạn. Vì vậy, đây là một thuật toán khá hiệu quả. Và trên thực tế, một điều tốt đẹp về thuật toán YOLO, đó là lý do cho sự phổ biến của nó, là vì đây là một triển khai tích chập. Nó thực sự chạy rất nhanh. Vì vậy, điều này hoạt động ngay cả đối với phát hiện đối tượng thời gian thực. Bây giờ, trước khi kết thúc, có một chi tiết nữa tôi muốn chia sẻ với bạn, đó là làm thế nào để bạn mã hóa các hộp giới hạn này, BXBY, BHBW. Hãy thảo luận điều đó trên slide tiếp theo.
Vì vậy, với hai chiếc xe này, hãy nhớ rằng chúng ta có lưới 3 x 3. Hãy lấy ví dụ về chiếc xe bên phải. Vì vậy, trong ô lưới này, có một đối tượng, và do đó nhãn mục tiêu Y sẽ là 1, đó là PC bằng 1, và sau đó BX, by BH, BW, và sau đó 0, 10. Vậy làm thế nào để bạn chỉ định hộp giới hạn? Trong thuật toán YOLO, liên quan đến hình vuông này, chúng ta sẽ quy ước rằng điểm trên cùng bên trái ở đây là 0, 0, và điểm dưới cùng bên phải này là 1, 1. Vì vậy, để chỉ định vị trí của điểm giữa đó, chấm màu cam đó, thì PX có thể là, hãy xem, X có vẻ như là khoảng 0,4, vì nó có thể khoảng 0,4 đường sang phải, và sau đó Y có vẻ như là có lẽ 0,3. Và sau đó chiều cao của hộp giới hạn được chỉ định là một phần của chiều rộng tổng thể của hộp này. Vì vậy, chiều rộng của hộp màu đỏ này có thể là 90% của đường màu xanh lam đó. Và như vậy BH 0,5 và chiều cao của cái này, có lẽ là một nửa chiều cao tổng thể của ô lưới. Vì vậy, trong trường hợp đó, BW sẽ là giả sử 0,9. Nói cách khác, BX by BH, BW này được chỉ định liên quan đến ô lưới. Và vì vậy BX và bay, cái này phải nằm trong khoảng từ 0 đến 1, phải không? Bởi vì về cơ bản theo định nghĩa, chấm màu cam đó nằm trong giới hạn mà ô lưới đó được gán. Nếu nó không nằm trong khoảng từ 0 đến 1, nếu nó nằm ngoài hình vuông, thì nó đã được gán cho một ô lưới khác. Nhưng những thứ này có thể lớn hơn 1. Cụ thể, nếu bạn có một chiếc xe mà hộp giới hạn là như vậy, thì chiều cao và chiều rộng của hộp giới hạn, cái này có thể lớn hơn 1. Vì vậy, có nhiều cách để chỉ định các hộp giới hạn, nhưng đây sẽ là một quy ước khá hợp lý. Mặc dù nếu bạn đọc các bài báo nghiên cứu YOLO, có những tham số hóa khác hoạt động tốt hơn một chút, nhưng tôi hy vọng điều này đưa ra một quy ước hợp lý sẽ hoạt động tốt. Mặc dù có một số tham số hóa phức tạp hơn liên quan đến các hàm sigmoid để đảm bảo rằng giá trị này nằm trong khoảng từ 0 đến 1, và sử dụng tham số hóa hàm mũ để đảm bảo rằng các giá trị này không âm. Vì 0,9, 0,5, cái này phải lớn hơn hoặc bằng 0. Có một số tham số hóa nâng cao hơn khác hoạt động tốt hơn một chút, nhưng cái bạn thấy ở đây sẽ hoạt động tốt. Vậy là xong phần YOLO hoặc thuật toán bạn chỉ nhìn một lần. Và trong vài video tiếp theo, tôi sẽ cho bạn thấy một vài ý tưởng khác sẽ giúp làm cho thuật toán này trở nên tốt hơn nữa. Trong khi chờ đợi, nếu bạn muốn, bạn có thể xem tài liệu tham khảo bài báo YOLO ở cuối một vài slide vừa qua mà tôi sử dụng. Mặc dù chỉ có một cảnh báo, nếu bạn xem những bài báo này, đó là bài báo YOLO là một trong những bài báo khó đọc hơn. Tôi nhớ khi tôi đọc bài báo này lần đầu tiên, tôi đã rất khó khăn để tìm hiểu chuyện gì đang xảy ra. Và cuối cùng tôi đã nhờ một vài người bạn của tôi là những nhà nghiên cứu rất giỏi giúp tôi tìm hiểu. Và ngay cả họ cũng gặp khó khăn trong việc hiểu một số chi tiết của bài báo. Vì vậy, nếu bạn nhìn vào bài báo, không sao cả nếu bạn gặp khó khăn trong việc tìm hiểu nó. Tôi ước nó không phổ biến hơn, nhưng thật đáng buồn là nó không phải là hiếm. Cho ngay cả các nhà nghiên cứu cấp cao đọc các bài báo nghiên cứu và gặp khó khăn trong việc tìm hiểu các chi tiết, và phải xem mã nguồn mở hoặc liên hệ với các tác giả hoặc một cái gì đó khác để tìm ra các chi tiết của các thuật toán. Nhưng đừng để tôi ngăn bạn tự mình xem bài báo nếu bạn muốn, nhưng đây là một trong những bài khó hơn. Vì vậy, với điều đó, bây giờ bạn đã hiểu những điều cơ bản của thuật toán YOLO. Hãy tiếp tục với một số phần bổ sung sẽ làm cho thuật toán này hoạt động tốt hơn nữa.